chào quý vị các bạn đã trở lại với bếp của Cá Rô miền Tây. Hôm nay mình tiếp tục giới thiệu cho quý vị các bạn một cái món ăn, đó là mì xào thập cẩm chai. Thì các nguyên liệu cần chuẩn bị đó là thứ nhất là mì tươi nha quý vị. Bây giờ là 200g mì tươi quý vị. Đây, tiếp theo là một củ cà rốt. Rồi bây giờ là cái củ cải đỏ, chúng ta sẽ cắt nhỏ ra. Tiếp theo đó là đậu que quý vị, khoảng 100g đậu que cắt nhỏ ra. Tiếp theo nữa đó là cải xanh, còn gọi là cải ngọt, quý vị có thể mua về làm sạch cắt ra. Đây, một cái loại rất là đặc trưng ở miền Tây mình, đó là bông điên điển nha quý vị. Bông điên điển mua về rửa sạch, hái lặt ra. Rồi đó là bắp cải. Rồi bây giờ đã đủ gia vị rồi, nhưng mà còn thiếu một phần nữa, đó là tàu hũ nha quý vị. Tàu hũ chúng ta mua về, chúng ta chiên lên rồi chúng ta xào chung. Rồi bây giờ mời quý vị và các bạn cùng vào bếp và cùng Cá Rô miền Tây nha. Giờ xào nào trước chị? Xào củ cải đỏ trước. Giờ chúng ta bỏ vô từ từ, mình xào củ cải đỏ trước nữa gì. Cải xong rồi có đậu. Rồi bây giờ là tới bỏ đậu vô. Này. Cái này lâu chín bỏ trước hả chị? Chợ ra bán con cá nào? Ở đâu cũng được. Rồi bây giờ tiếp theo là bỏ tàu hũ vô nha quý vị. Rồi cho ít gia vị vô. Này cho nhiêu đường vậy? 1 muỗng đường, 1 muỗng ngọt. 1 muỗng đường, 1 muỗng ngọt. Nửa muỗng muối. Nửa muỗng muối. Rồi mấy cái này cho vô cho chị. Thấy cái này nó chín chín này bỏ vô hả? Cái này lát nữa mình để sau cùng. Rồi. Này ăn nhiều rau tốt cho sức khỏe nè. Anh dẫn quý vị là một món ăn chay gì ăn cũng được. Rồi bây giờ là bỏ bắp cải vô. Rồi bỏ bắp cải vô nha quý vị. Bây giờ cuối cùng á chúng ta bỏ
Con điên điển vô nha quý vị. Đây. Này chủ yếu là ăn rau. Ăn rau thanh đạm cho cơ thể. Rồi bây giờ sau khi xào mấy cái rau đó xong chín rồi quý vị. Chín rồi nhắc xuống được chưa chị? Đây. Như mì này chị đã sơ chế trước rồi hả? Nãy thấy chị ba mình đã sơ chế trước rồi. Trụng nó rồi. Rồi. Giờ trộn lên thôi. Vậy là đơn giản là có một cái món mì xào cho ngày ăn chay á. Này rất là ngon. Nguyên nhà ăn là khỏi ăn cơm luôn. Rất là hấp dẫn quý vị. Rồi như vậy là đã hoàn thành rồi đó quý vị. Giờ mình rải thêm một ít tiêu lên nữa. Rồi vậy là có món mì chay chúng ta ăn rồi đó. Rồi mời mọi người cùng ăn cơm chay với nhà mình nha. Bữa nay có 2 món chay nè. Tàu hũ khìa nước dừa với mì xào thập cẩm. Còn có món này là món gì? Dưa muối. Dưa muối nha quý vị. Rồi cái này là nước mắm chay. Tất cả. Nước mắm chay. Bữa nay là ăn chay toàn bộ nha quý vị. Nè gấu sống nè mẹ ăn. Tôi là phá lại ăn chay luôn đó. Đầu tiên ăn chay đó. Đây nhà nguyên nhà ăn chay. Quốc Thái là ăn chay con. Mẹ để đó mẹ ấy đi. Thái ơi. Là ăn chay hả? Rồi mọi người dùng nha. Rồi thôi mời mọi người ăn cơm với nhà mình nha. Nếu thích hãy nhớ ấn đăng ký cái nút đỏ đỏ ở dưới nha quý vị. Nhớ ấn đăng ký để nhận nhiều video mới nhất từ kênh của mình. Hôm nay nhà chỉ ăn 2 món đơn giản này thôi nhưng cũng rất là hấp dẫn quý vị ơi. Nhớ đăng ký nha quý vị. Nhớ nhấn một like share cho nhiều người xem. Chân thành cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ kênh Cá Rô Miền Tây. Xin chào tạm biệt quý vị. Bye bye.